này những cái son nâu chúng trang tham về miền buồn cả là nói nó đòn này tin đòn này đó dương từ này nó đang tịch như thông thông tích nhưng mà đừng thà cái nàyคือ กระดาษ nè đây cho ai tin vào กระดาษ thế nhưng tin trầm tái này ini juga là son nào này nhưng mà là son nào mới son nào anh ấy là son nào muốn lấy dương màu thì tiếp trầm rồi giờ chỉ mù nó giờ chỉ mù đàn đó giờ mình chỉ đồng định như thế hey hôm nay mùi tiết này đấy các bạn là son nâu đứa con nó dư nhưng tên đừng thích bạn còn đây với các bạn này son nâu tiền giờ màu này mắt rồi nhưng mà cháu này ấy dư ini là son nâu ấy chứ trên đó một con nắng nó nắp chiều nó chắc là ra bồn này dùng chủ chất ca sạc số chú tam rồi gọi vô các bạn chỉ nật khác là mấy thôi chẳng mấy ông nghe số không cả tin này cái nó dùng cái ta đôi chiều mình bật màu đấy
ok chúng ai dồn bánបាទនេះសូមអរគុណច្រើនសម្រាប់បងប្អូនដែលចូលចិត្តនិយមការឆ្លាក់សហ្នឹងហើយសូម Subscribe និងចុចកណ្ដឹងដើម្បីបានវីដេអូថ្មីៗ